Chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ khui chi đao cái lo P&O Bellis 20 nha mọi người. Thì con này là hàng mới nguyên siêu luôn, và lần đầu tiên mình sẽ khui đao một con mới nguyên thùng luôn nha mọi người. Rồi, bây giờ mình sẽ cùng khui với mình nhé. Bây giờ mình sẽ khui đây nha. Đây, cái siêu đây, Bellis 20, chiếc lo di động 12.200.000, đang giảm còn 12.200.000 nha mọi người. Dòng cao cấp, hàng chính hãng tại Việt Nam, bảo hành 36 tháng luôn. Các bạn có thể dùng một số chỗ thì nó sẽ bán 11 triệu rẻ hơn xíu, 11 triệu 2, 11 triệu 1, nhưng mà bảo hành chỉ có thể là 1 năm hoặc là 6 tháng. Nhưng mà con này là dòng cao cấp thì mình khuyên là các bạn nên mua bảo hành nó dài dài ra một tí xíu. Tại vì hàng P&O á, thì nói đi nói lại thì cái thằng này nó sẽ hay bị lỗi vặt, mình nói như vậy thôi, nhưng mà lỗi thì chắc cũng không nhiều đâu. Nhưng mà cứ mua lo mười mấy triệu thì bạn cứ mua chỗ nào bảo hành 36 tháng cho an tâm, hàng chính hãng tại Việt Nam. 36 tháng ha. Rồi, đây là cái con Bellis 20 thì mình cũng đã giới thiệu một lần rồi. Về ngoại hình thì nó hầu như là tương đồng với hàng Bellis 17 như hôm bữa là mình có khui đó, hầu như là tương đồng ha. Thì đây là cái mặt trên của cái lo, và nó sẽ có màu xanh tím bên trong cái lưới này nè, rất là đẹp luôn. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ chì đao. Bây giờ mình sẽ bắt đầu khui từ dưới đáy lên nha, cũng tương tự như con kia thôi. Cái này là hàng mới, sau này thì mình sẽ để ở tiệm làm demo đó, nên là phải khui cẩn thận đẹp đẹp cho mọi người. Tính để hàng về rồi khui, hàng cũ này họ về khui, mà thôi khui luôn cho nó nóng, coi nó có thay đổi gì so với hàng Bellis 17 nha. Rồi, mình đã khui cái đế xong, bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành khui ốc ra nha. Con này ốc cũng xài tương tự như hàng Bellis 17 thôi nha, không khác gì hết nhé. Ok, cái vuốt này lên y chang luôn nè, y chang luôn nha mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu tháo ra nha. Okay. Đây là cái phần đế của hàng Bellis 20 đó. Đây mình sẽ để vào một bên, tiếp tục tháo ra, mình sẽ vuốt lên, vuốt từ giữa lên nha mọi người. Đây là cái lớp vỏ của hàng Bellis 20, thì mọi người có thể thấy là cái lớp vỏ này nó cũng tương tự thôi, nhưng mà bên trong nó có cái màu mè màu xanh lên, nó đẹp hơn thôi. Chả khác gì y chang, thấy hầu như y chang luôn. Đây đây là cái củ lo của hàng Bellis 20. Thì như mình đã nói thì cái củ lo mới của P&O thì nó đã thay đổi, là cái củ lo nó sẽ làm khác đi so với cái đời Bellis 17. Và các bạn có thể thấy là hai cái súp hành trình hai bên đó như thế này, nó đã làm cũng kiểu như là nặng hơn, nó đánh cũng phải nặng hơn nữa. Phía sau thì cũng y chang, thấy y chang luôn các bạn, không khác gì hết luôn á. Rồi pin quan trọng nữa nè, tháo pin ra coi, thấy là cấu trúc rồi ngoại hình rồi cái này nọ thấy vẫn là y chang, không có thay đổi nhiều về cái loa. Viên pin của nó đây, thì con này có dung lượng pin thực tế là 3000 mAh, 8,4V. Thì nếu như mà độ thì mình nghĩ chắc max cũng chỉ được 3.500 là cùng thôi.
3.500 nha. Còn mình đang nói độ có nghĩa là để nguyên zin, tất cả vì đều nguyên zin hết, chỉ thay sale thôi. Đó, không chế cháo, không độ, không tiết vậy đó. Còn nếu như mà các bạn độ là đục đẽo rồi khoét ra thì có thể gấp đôi lên nhiều hơn ha. Đó là viên pin của Belix 20. Rồi tiếp tục, bây giờ mình sẽ tháo ra tiếp coi là bên trong như thế nào nha. Bấm bụng lắm, mình lấy 12 triệu khui ra luôn mọi người. Tại vì thấy lâu lắm rồi cũng chưa có khui cái lo nào cho nó ra hồn. Khui thì nói chung là cũng không có gì khó khăn, nhưng mà chỉ khó một cái là nó cực khui ra rồi xong mình phải gắn lại đó. Chưa kể là bị gãy rồi bị hư nữa mọi người. Tại vì mọi người khui một cái lo mà chưa từng biết gì về nó đó thì nó lại khác, còn khui một cái lo các bạn đã biết rồi á thì sẽ lại khác nữa. Khá là ok về cái phần thiết kế cái củ loa, mọi người thấy không, nó dẹp vô bên trong luôn nè. Nhiều hãng á, thì nó sẽ làm bầu lên đó. Không biết là có cải tiến thêm về chất âm hay không, hay là chỉ để chống bị mớp vô thôi đó. Thì đây là phần mặt trên của cái lo con Belix 20 nha. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái phần là sạc không dây. Đây, chắc đây là cái bộ mặt sạc không dây nè mọi người ha. Đó, đây, cái đế sạc không dây. Con này, cái đế này là của thằng, coi kỹ luôn nha. Đây, MK này là MK3 hay 4 vạch không biết, là date nè, 15 tháng 7 2020, wireless sạc. Số series này là phần đế sạc đó. Rồi đây là cái phần bo khiển nè mọi người đó, có số series luôn, rất là gọn gàng luôn ha. Đây là này cái gì đây, không gì hết, sạc không dây, cái miếng sạc ở đây ha. Rồi ok, sẽ để một bên. Tiếp bây giờ mình sẽ khui ra bên trong ha.
Thì cái lo Bellis này á, thấy là khá là dễ tháo ra tháo vào mọi người, có nghĩa là việc sửa chữa của nó là rất là dễ, nó không có khó như những cái lo khác. Trời ơi, con này nhiều ốc thiệt chứ. Ok, để xuống. Đây là cái lo Bellis 20 bên trong nội thất của một chiếc lo 12 triệu mấy, 12 triệu mấy đi, không nhớ lo 12 triệu mấy, có chỗ bán 15-16 triệu. Rất là đơn giản luôn mọi người, trời đất ơi, rất là đơn giản luôn. Nhưng mà thật sự không đơn giản như các bạn nghĩ đâu, thấy vậy thôi chứ không phải vậy đâu. Các bạn coi cái mặt của nó nè, mình thì ngu thì chịu, không biết gì về mặt biết gì đâu, chỉ biết đọc mấy cái linh tinh trên đây thôi. Nè, ở đây là cái củ loa của hàng Bellis 20 nha mọi người, hồi nãy có hoạt động nó nóng nè, y chang luôn, y chang không khác một cái gì luôn, mình xin khẳng định là y chang. Mình không biết á, là kiểu như là bị hư rồi mình có thể thay được hay không thì mình không biết, nhưng mà thấy là có vẻ là giống ngoại hình thôi, trực quan mình nhìn vào là mình thấy giống thôi ha. Còn bên trong thì chắc có thể là sẽ có cải tiến hơn, thay đổi một số xíu, fit lại. Rồi membo thì như thế này thôi, rất là dễ thương, bé bé xinh xinh, trị giá gần 12 triệu như đây. Ok, thì hôm nay mình đã tia đao cho mọi người thỏa mãn được chiếc lo Pino Bellis 20 nó có cái gì bên trong ha. Trị giá mà gần 12 triệu mấy, nói chung là mười mấy triệu trở lên đó. Và đây là cái chiếc loa mà mình thấy là gọi là nghe rất là ok và xuất sắc, không phải là nó mắc mà xuất sắc, mà tại vì thực sự là các bạn thử nghe đi, Bellis 20 này mình rất là thích. Thì bạn nào đã nghe Bellis 17 rồi mà lên Bellis 20 thì cũng rất là đáng luôn nha. Con này á, lưu ý là chỉ sạc có 45W thôi, các bạn đừng có cắm củ sạc. Có nhiều người inbox hỏi mình anh ơi, cái con này cắm sạc 100W được không, cắm sạc 60W được không, thì các bạn cứ đọc cái thông số ở dưới đấy có ghi mà input 15V 3A là 45W vậy thôi, tí các bạn cứ này hỏi thì trên trường hợp nó có ghi hết rồi. Thì sau một hồi mình đã tia đao cái lo này xong thì mọi người có đánh giá gì về cái lo Pino Bellis 20 này không thì để lại phía bên dưới comment cho mình biết nha. Nếu thấy hay thì hãy like và share, subscribe giúp kênh Full Hand của chúng mình để càng ngày càng phát triển thêm, càng ngày càng review tia đao nhiều cái mẫu lo hơn. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.